về trí tuệ nhân tạo. Câu chuyện tiếp theo mà chúng tôi muốn kể với quý vị là một minh chứng như thế. Sự cấp thiết và khả năng vượt bậc của khoa học đã mang các thành tựu y khoa đi xa hơn trong việc nghiên cứu. Chúng ngày càng được ứng dụng rộng rãi, nhất là đối với việc chẩn đoán sớm. Trong các mục tiêu tầm soát, ung thư thường nằm ở vị trí hàng đầu về những biến chứng và diễn tiến nguy hiểm của chúng. Trên bệnh viện khác, việc tìm kiếm các giải pháp phát hiện sớm và chính xác những loại bệnh này đặt ra nhiều vấn đề cho đội ngũ làm công tác y học lẫn ngoài ngành. Thì giờ là hợp tác đa ngành là một cái xu thế, nói chung là xu thế của Việt Nam cũng như là thế giới luôn. Do đó là đa phần những cái nghiên cứu đều là có những cái hợp tác giữa nhiều cái chuyên ngành với nhau để cùng giải quyết một cái vấn đề. Và đặc biệt là trong ung thư thì là cần phải cái hợp tác đa ngành rất là cao. Hiện nay thì trong nghiên cứu có hai hướng, là hướng thứ nhất là chúng tôi dựa trên bộ dữ liệu đã có sẵn là về hình ảnh mô bệnh học. Còn hướng thứ hai là chúng tôi tự xây dựng một bộ dữ liệu phân cực ánh sáng. Thì trong lab chúng tôi có một hệ thống phân cực ánh sáng sử dụng nguồn laser đỏ khi mà nó đi qua các hệ quang học phân cực, có nghĩa là các hệ thống kính phân cực và đi đến mẫu, và sau đó nó phản xạ trở lại cũng qua một cái hệ phân cực thứ hai, nó đi qua một cái CCD camera để phóng lớn cái hình ảnh. Thì sau đó hình ảnh sẽ được truyền trực tiếp vào máy tính. Thì chúng tôi có bộ điều khiển động cơ tự động để có thể xoay đủ các trạng thái phân cực khác nhau của mẫu. Cái việc xoay nhiều trạng thái phân cực khác nhau của mẫu là để xét ở nhiều khía cạnh khi mà ánh sáng phân cực đi qua mẫu thì nó sẽ có sự thay đổi khác biệt như thế nào. Thay vì mình nhìn ở một chiều thì bây giờ mình có thể nhìn ở các chiều khác nhau, thì lúc đó mình sẽ phát hiện bệnh sớm và nhanh hơn. Và đó là những nền móng cho sự kết hợp giữa Trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh và Trường Đại học Quốc tế Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh trong việc phát hiện sớm ung thư vú. Căn bệnh chiếm đến hơn 25% các ca bệnh ung thư ở nữ giới bằng phương pháp ít gây đau và tỷ lệ chẩn đoán chính xác cao. Cụ thể, so với kỹ thuật chẩn đoán truyền thống là phải làm sinh thiết, phương pháp kết hợp hệ thống phân cực ánh sáng và hình ảnh mô bệnh học giúp cho bệnh nhân giảm đau đớn vì không thực hiện các hoạt động xâm lấn. Trong khi đó, việc chẩn đoán ung thư lại nhanh chóng hơn nhờ vào khả năng phân tích dữ liệu cao và hình ảnh chụp nhiều mặt, nhiều phương diện, tăng khả năng tiếp cận với mẫu mô tế bào. Thông thường nếu mà một bác sĩ đọc mẫu mô thì họ sẽ đọc rất là nhiều mẫu trong ngày, và điều này có thể gây cho áp lực lên cho bác sĩ hay là các chuyên gia đọc về mẫu mô. Do đó thì cái mô hình AI của chúng tôi thì có thể theo dạng là học. Đầu tiên là sẽ có một bộ dữ liệu phân loại giữa các dạng như là mô thường, mô ung thư vú. Ung thư vú thì có mô lành tính, ung thư vú giai đoạn 2, giai đoạn 3. Sau đó thì máy sẽ học các hình ảnh và nó phân loại, và từ đó nó sẽ xếp loại là có khả năng là cái mẫu mô này dạng mô thường hay không, hay là bị ung thư. Thì nó sẽ đưa ra dự đoán là bao nhiêu % cho cái độ chính xác đó. Còn ở dạng thứ hai là về phân cực ánh sáng. Khi mà mình chụp lại cái hình ảnh đó, hình ảnh phân cực, thì mình sẽ biết rõ hơn về cái đặc tính của cái mẫu đó. Thí dụ như nếu như một mẫu thường và mẫu ung thư thì nó sẽ có những cái tế bào nó thay đổi về cấu trúc, về hình dạng. Và như vậy thì nếu mình chụp được cái hình ảnh phân cực thì mình sẽ biết được rõ về cái bản chất của mẫu, và từ đó mình sẽ phân loại ung thư. Thì cái giải pháp này thì thực tế là một cái bước cũng là tiến rất là lớn ở trong cái lĩnh vực là về chẩn đoán. Tại vì trước đến giờ thì đa phần là mình sẽ là phải có một cái mẫu mô, rồi qua những cái giai đoạn cắt nhuộm, rồi đánh giá khác nhau thì mới ra được một cái chẩn đoán, đó là một cái phân loại, đó là bệnh lý hay là một cái ung thư ở mức độ nào, ở giai đoạn nào. Và đối với cái chương trình mà AI này thì mình cũng có thể là có những cái bước tiến hơn và giúp cho cái chẩn đoán nó được chính xác hơn. Và nó cũng là một cái công cụ sau này thì các bác sĩ cũng có thể dựa vào đó để chẩn đoán chính xác, tăng cái độ chính xác
trong cái chẩn đoán hay là phân loại những cái ung thư. Như vậy, nếu là một bài toán đơn giản, nếu số lượng dữ liệu về hình ảnh chụp từ hệ thống phân cực ánh sáng đủ lớn, các bác sĩ và bệnh nhân đều có thể đỡ áp lực hơn trong việc chẩn đoán ung thư vú. Dù hiện tại chỉ mới thử nghiệm trên chuột và cho kết quả khả quan, nhưng nó mở ra một tương lai đầy hy vọng cho những bệnh nhân ung thư, nhất là bệnh nhân giai đoạn sớm. Giải pháp đã có mặt trong danh sách bình chọn giải thưởng sáng tạo Thành phố Hồ Chí Minh 2023. Bản thân của nhóm chúng tôi là rất là mong muốn là các bác sĩ hoặc là những chuyên gia về mô bệnh học có liên quan thì có thể sử dụng cái phần mềm chẩn đoán ung thư của chúng tôi và cho những cái phản hồi. Bên cạnh đó thì cái bộ dữ liệu này á, là dựa trên bộ dữ liệu mà của quốc tế, nên có nhiều khả năng là nó không phù hợp lắm với người Việt Nam. Nên trong tương lai thì chúng tôi rất mong muốn là được sự hợp tác từ các cơ sở y tế hay là các bệnh viện để có thể có nhiều những cái bộ dữ liệu thuộc người Việt Nam, có nghĩa là mang các đặc tính, các đặc điểm sinh học của người Việt Nam. Thì khi đó thì nó sẽ phù hợp hơn tại các bệnh viện và cái độ chính xác nó sẽ tăng cao hơn nhiều và nó hữu dụng hơn.